Đan Tùng Vận và Hứa Khải bị thẩm vấn, hóa ra vị tổng thống bá đạo này lại có bản chất bí ẩn. Bộ phim truyền hình ăn khách em đẹp hơn cả sao ngay lập tức trở nên nổi tiếng và được bàn tán xôn xao. Hai diễn viên chính là Đan Tùng Vận và Hứa Khải cũng trở thành tâm điểm chú ý của dư luận. Diễn xuất xuất sắc của họ đã nhận được nhiều lời khen ngợi từ cư dân mạng, đặc biệt là Đan Tùng Vận, người đã thành công trong việc khắc họa hình tượng nữ chính Yi Sinh với vẻ ngoài trong sáng, ngọt ngào cùng khả năng diễn xuất tự nhiên trôi chảy, khiến khán giả đắm chìm vào sức hút độc đáo của cô. Tương tự, nam chính Hàn Đình do Hứa Khải thủ vai cũng thể hiện đầy đủ khí chất của một vị tổng thống bá đạo, vừa lạnh lùng vừa dịu dàng cùng tồn tại, khiến cặp đôi màn ảnh này trông rất thu hút. Mặc dù họ đã chiếu nhiều cảnh tương tác ấm áp trên màn ảnh, nhưng khi cốt truyện tiến triển, khán giả bắt đầu dần lo ngại về việc thiếu cảm giác CP giữa họ và nhiều giọng nói khác nhau đã xuất hiện. Khoảng cách tuổi tác giữa cặp đôi trên màn ảnh này không phải là trở ngại lớn đối với khán giả, mà thay vào đó được coi là sự phản ánh quan niệm hiện đại về tình yêu. Đan Tùng Vận đã 35 tuổi, còn Hứa Khải vừa tròn 29. Họ có nhiều điểm chung trong quá trình trưởng thành, đồng thời cũng thể hiện sự nỗ lực và phấn đấu trong việc hình thành nhân vật. Sự tương tác giữa họ lẽ ra phải là điểm nhấn quan trọng của cốt truyện, nhưng một số khán giả cảm thấy sự trao đổi cảm xúc của họ quá nhạt nhẽo và thiếu giao tiếp thực sự. Thậm chí một số người còn cảm thấy nó chỉ là chiếu lệ. Phản hồi này không phải là trường hợp cá biệt. Hứa Khải cũng từng gặp phải những nghi vấn tương tự khi hợp tác với các nữ diễn viên khác như Dương Mịch và Dương Tử, và danh tiếng của anh dường như luôn không thể thoát khỏi tình thế tiến thoái lưỡng nan này. Khán giả không khỏi suy nghĩ, phong cách biểu diễn của Hứa Khải không thể tìm được sự hòa hợp giữa những người bạn diễn khác nhau sao? Thậm chí còn khiến mọi người nghi ngờ liệu khả năng diễn xuất của anh có ổn định không? Nói về cuộc đấu tranh của Hứa Khải của thực là đầy thăng trầm. Anh sinh năm 1995 và có cuộc sống gia đình hòa thuận hạnh phúc. Tuy nhiên, gia đình ông đã gặp phải một tai nạn nghiêm trọng. Vì vậy, anh bước vào ngành người mẫu có tính cạnh tranh cao với trách nhiệm đối với gia đình. Có thể nói rằng anh đã chia sẻ áp lực với cha mẹ mình kể từ khi anh đủ lớn để hiểu. Và điều đó thực sự rất khó khăn. Mặc dù vậy, với vẻ ngoài điển trai và tinh thần mạnh mẽ, anh đã nhanh chóng nổi lên trong làng giải trí và trở thành ngôi sao được mọi người yêu mến. Tuy nhiên, đằng sau những đóa hoa và tiếng vỗ tay, anh cũng phải chịu đựng rất nhiều khó khăn. Khi sự nổi tiếng của anh ngày càng tăng, anh không chỉ nhận được nhiều lời khen ngợi mà còn thu hút rất nhiều tranh cãi và nghi ngờ, chẳng hạn như tin đồn bạo lực gia đình giật gân. Những điều này đã mang lại tác động lớn tới hình ảnh của ông trước công chúng. Tác động của sự cố này đối với anh ấy là rất sâu sắc và thậm chí có thể ảnh hưởng đến kỹ năng biểu diễn và tinh thần của anh ấy. Đối mặt với nhiều bình luận và nghi ngờ từ thế giới bên ngoài, Hứa Khải vẫn luôn kiên trì theo đuổi việc cải thiện khả năng diễn xuất của mình. Trong bộ phim truyền hình Em Đẹp Hơn Ánh Sao, anh hy vọng sẽ một lần nữa chứng minh được thực lực của mình thông qua tác phẩm này. Không chỉ vì sự thành công của bộ phim mới mà còn để thể hiện sự kiên trì của mình với người hâm mộ và khán giả ủng hộ anh. Trong quá trình này, hình ảnh dễ thương của Đan Tùng Vận và tính khí lạnh lùng của Hứa Khải đã tạo nên sự tương phản rõ rệt. Mặc dù cách tương tác của họ bị một số người chỉ trích, nhưng khán giả vẫn rất mong chờ diễn biến của cốt truyện để xem liệu có thêm những bất ngờ nào không. Khi bộ phim tiếp tục, hình ảnh của cặp đôi này trong tâm trí công chúng có thể thay đổi. Còn về việc họ có thể phá vỡ được sự nghi ngờ hay không, chúng ta hãy cùng chờ xem. Bộ phim truyền hình nổi tiếng gần đây Em Đẹp Hơn Cả Vì Sao đã thu hút được nhiều sự chú ý, và sự hợp tác giữa Đan Tùng Vận và Su Kai đã gây ra những cuộc thảo luận sôi nổi trong khán giả. Cả hai đều là những gương mặt mới nổi trong ngành giải trí, nhưng nhiều khán giả đã thất vọng về chi tiết trong giao tiếp cảm xúc và miêu tả nhân vật. Trên các nền tảng mạng xã hội lớn, chúng ta có thể thấy nhiều cư dân mạng phàn nàn về cái gọi là cảm giác CP giữa hai người, cho rằng sự tương tác của họ cứng nhắc và thiếu sự cộng hưởng thực sự. Bên cạnh những điểm nhấn về cốt truyện, khán giả cũng đặt câu hỏi về sự tinh tế của hai nhân vật chính trong việc truyền tải cảm xúc. Trong bối cảnh này, kinh nghiệm làm việc trước đây của Từ Khải với các nữ diễn viên khác cũng được đưa ra để so sánh, và có vẻ như đây không phải là lần đầu tiên anh nhận được những lời chỉ trích tương tự. Trong quá trình hợp tác với Đan Tùng Vận, một số khán giả cảm thấy phản ứng hóa học giữa họ không mạnh mẽ như mong đợi, đặc biệt là ở những cảnh tình cảm, dường như khó có thể gây ấn tượng với khán giả. Diễn xuất của Từ Khải thường được so sánh với sự hợp tác của anh với những nữ diễn viên quyền lực như Dương Mịch hay Dương Tử. Nhưng nhịp độ và cách giao tiếp trong những mối quan hệ này dường như không tạo được tiếng vang với khán giả, khiến mọi người cảm thấy có phần lạc lõng. Trước câu hỏi này, khán giả không khỏi thắc mắc, liệu Hứa Khải có thực sự gặp phải bế tắc trong sự nghiệp diễn xuất của mình không? Hay anh ấy vẫn chưa tìm được phong cách biểu diễn phù hợp để hòa nhập tốt hơn vào bầu không khí cảm xúc của những người bạn diễn khác? Mặc dù kỹ năng diễn xuất của Từ Khải đã dần được mọi người công nhận, nhưng anh vẫn còn nhiều điều cần cải thiện để thể hiện được chiều sâu cảm xúc như thế này. Nhiều người cảm thấy những câu chuyện tình yêu mà họ từng xem đều lỗi thời và không còn mới mẻ nữa. Ví dụ, khi tôi xem bộ phim You Are More Beautiful Than Starlight, tôi cảm thấy nó thiếu đi màu sắc cảm xúc nồng nàn đó. Mặc dù ý kiến này nghe có vẻ đáng suy ngẫm, nhưng nó cũng khiến mọi người quan tâm và thảo luận nhiều hơn về việc chương trình sẽ phát triển như thế nào tiếp theo. Đối với Từ Khải, anh ấy vừa đẹp trai lại có kinh nghiệm bước vào ngành giải trí từ rất sớm. Vậy làm sao anh có thể thể hiện cảm xúc của nhân vật sâu sắc hơn trên cơ sở này? Làm sao chúng ta có thể khiến khán giả tin tưởng và cảm nhận được tình cảm giữa họ? Đây có thể là thách thức lớn nhất mà anh ấy phải đối mặt hiện nay. Phản ứng lần này cũng khiến chúng ta bắt đầu chú ý đến những vấn đề trong quá trình đào tạo diễn viên.
Chúng tôi hy vọng rằng trong tương lai họ có thể phá vỡ những khuôn mẫu cũ và thể hiện nhiều cung bậc cảm xúc đa dạng hơn. Bộ phim truyền hình Em đẹp hơn ánh sao không chỉ kể về mối tình tay ba giữa hai nhân vật chính Đàm Tùng Vận và Từ Khải mà còn phản ánh việc khán giả ngày nay có kỳ vọng cao vào diễn xuất và xây dựng ghi nhân vật của diễn viên. Trong ngành giải trí cạnh tranh cao này, diễn viên cần phải có kỹ năng diễn xuất thực sự bên cạnh ngoại hình đẹp. Mặc dù diễn xuất của Từ Khải trong bộ phim này có phần gây tranh cãi, nhưng kinh nghiệm trưởng thành của anh sau bộ phim này rất đáng để chúng ta xem xét. Sau một số biến cố trong gia đình, anh bắt đầu đảm nhận trách nhiệm từ khi còn rất trẻ và làm việc chăm chỉ để tạo dựng cuộc sống tốt đẹp hơn cho gia đình. Trải nghiệm này đã góp phần rất lớn vào việc hình thành nên tính cách mạnh mẽ của ông. Chính nhờ những trải nghiệm sống này mà anh có thể theo đuổi sự nghiệp của mình một cách không ngừng nghỉ khi đối mặt với những thách thức trong sự nghiệp diễn xuất. Ngoài ra, Đàm Tùng Vận, một diễn viên rất giàu kinh nghiệm, cũng rất giỏi trong việc thể hiện cảm xúc thật của nhân vật. Khả năng diễn xuất tự nhiên của cô khiến khán giả xem phim cảm thấy như thể họ thực sự cảm nhận được niềm vui, nỗi buồn, sự tức giận và hạnh phúc của nhân vật. Bạn thấy đấy, bối cảnh và phong cách của hai nhân vật chính rất khác nhau, đây thực sự là một bữa tiệc thị giác. Hành trình tinh thần và những thay đổi cảm xúc của từng nhân vật đều được miêu tả một cách sống động. Tuy nhiên, khán giả vẫn có nhiều ý kiến khác nhau về mức độ hiểu ngầm giữa hai người. Một số người cảm thấy khi Từ Khải và Đàm Tùng Vân đóng chung, không có nhiều sự ăn ý như khi họ đóng chung với các nữ diễn viên khác. Phản ứng này cũng khiến mọi người bắt đầu thảo luận về vấn đề hiểu ngầm giữa các bên tham gia. Khán giả dường như đặc biệt thích xem phim truyền hình có cốt truyện giàu cảm xúc và hy vọng các diễn viên chính có thể thể hiện mối quan hệ phức tạp giữa các nhân vật theo cách chân thực và sống động hơn. Mặc dù đánh giá hiện tại có thể hơi căng thẳng đối với Từ Khải, nhưng anh chắc chắn vẫn còn nhiều điều cần cải thiện trong sự nghiệp diễn xuất dài hơi này. Bất kể mọi người bên ngoài nói gì, chỉ cần có được sự kỳ vọng và ủng hộ của khán giả, anh ấy có thể tiếp tục. Người hâm mộ anh đều tin rằng chỉ cần anh nỗ lực, một ngày nào đó anh sẽ vượt qua chính mình, mang đến cho chúng ta nhiều điều bất ngờ hơn và tiếp tục viết nên những câu chuyện tuyệt vời của riêng mình. Vẻ ngoài hồng hào của Đàm Tùng Vận cách đây 9 năm đã bị lộ diện. Màn tương tác trẻ trung với người hâm mộ đã sưởi ấm trái tim mọi người. Diễn chiếc áo len hồng toát lên vẻ sang trọng. Đàm Tùng Vận tự tin diễn tả ý nghĩa thực sự của tuổi thiếu nữ. Cô mỉm cười chân thành khi nhìn thấy mọi người, tựa như nửa que kem được một học sinh cuối cấp đưa cho trên sân chơi, giúp người hâm mộ tìm được bóng râm dưới cái nắng thiêu đốt của ngành giải trí. Khi ngành công nghiệp này đang tất bật với 400 bộ phim truyền hình mới, cô thức khuya quay một tác phẩm đạt điểm đâu bân 7 năm. Đến cái gọi là cảm giác thiếu nữ chính là khả năng hiếm có để sống một cuộc sống dịu dàng như thường ngày. Áo len hồng, video quay từ 9 năm trước, lúc đó Đàm Tùng Vận 26 tuổi. Bức ảnh thật cảm động, màu hồng tựa như que kem mùa hè lén lút ăn, vừa ngọt ngào vừa không hề nhờn dính. Với vóc dáng này, cô ấy sẽ nổi bật giữa đám đông. Chiếc áo len bó sát như một lớp da thứ hai, người bên cạnh đổ mồ hôi hột, nhưng cô ấy chẳng hề có chút mỡ thờ nào, trông như thể có máy lọc vậy. Thật lòng mà nói, ai trong giới giải trí mà chưa từng nghĩ đến việc nổi tiếng nhờ một món đồ chứ? Nhưng món đồ gương thần này không phải ai cũng có thể sở hữu. Các từ khóa SEO như dáng người Đàm Tùng Vận và trang phục hồng của Đàm Tùng Vân gần đây tăng vọt trên các trang tìm kiếm hot và lượng truy cập ổn định như một ngôi nhà làm móng. Fan hôm đó cũng khá thú vị, họ cầm điện thoại, trông còn hồi hộp hơn cả tôi nữa. Cảnh tượng cứ như một học sinh cấp 2 sau giờ tan học tìm được chữ ký của một ngôi sao vậy. Đàm Tùng Vận chẳng vội, cô ấy nhìn trời, rồi nhìn mọi người, rồi nói, các bạn không muốn tắm nắng sao? Mau mở ông ra đi. Thật ra, sự quan tâm này còn ấm áp hơn cả việc chụp ảnh. Khoảng cách giữa các ngôi sao và fan đôi khi chỉ là chuyện bạn có nóng không? Đàm Tùng Vận không thích làm màu. Cô ấy mỉm cười với bất cứ ai gặp mặt, như một anh bạn học lớp trên ở sân chơi tặng bạn nửa que kem. Đừng nghĩ cô ấy vui vẻ từ đầu đến cuối. Mùa hè năm 2017, khi mùa hè của Cáo trở nên nổi tiếng, sự cạnh tranh trong thị trường phim thần tượng trong nước còn khốc liệt hơn bây giờ, với hơn 400 bộ phim mới ra mắt. Ở tuổi 26, ngành giải trí thực sự không mấy thân thiện. Có những ngôi sao mới nổi với lượng người xem cao đang cạnh tranh vị trí, và những người mới đang chờ đợi cơ hội ở phía dưới. Những người nói rằng cô ấy dựa dẫm vào tuổi trẻ có lẽ chưa thấy cô ấy thức khuya quay phim đến mức không thể mở mắt. Có bao nhiêu bộ phim có thể đạt điểm đâu bân từ 7,5 trở lên? Dữ liệu có đó, và khán giả không hề ngốc nghếch. Trong phần bình luận, cư dân mạng như một bảng máu bị đảo lộn. Có người cho rằng vẻ nữ tính chỉ là sản phẩm phụ, có người lại cho rằng sự dễ thương thiếu chiều sâu. Bạn có nghĩ bí quyết để lọt top trong ngành giải trí phụ thuộc vào bộ lọc và tiết thị không? Thực tế, điều người hâm mộ thích nhất chính là sự chân thành mỉm cười khi gặp người. Có người nói cô ấy có tính cách dễ mến, thiếu khí chất. Nhưng thực ra, giờ còn ai tin vào sự xa cách nữa chứ? Sự thân thuộc đã trở thành bí quyết để lọt top. Cảm giác an toàn kiểu Đàm Tùng Vận của cô ấy có lẽ chỉ là để lại một góc nhỏ cho người hâm mộ trốn nắng. Nhìn xem, Dương Tử, Triệu Lệ Dĩnh, Chu Đồng Vũ, ai chưa từng bị so sánh với cô ấy? Ai cũng muốn nếm thử một thìa hương vị thiếu nữ. Rõ ràng là họ cùng tuổi, phong cách cũng tương tự, nhưng luôn có những người hâm mộ muốn so sánh xem ai xuất sắc hơn. Có người cố tỏ ra chững chạc, nhưng lại bị gán cho là giả tạo. Có người khăng khăng tỏ ra tươi mới, nhưng vẫn bị gán cho là phiền phức. Thị hiếu của khán giả thay đổi còn nhanh hơn cả thị trường chứng khoán. Hôm qua còn được khen ngợi, hôm nay đã chán ngấy rồi. Tống Vân thì điềm tĩnh, như một vị lương y Trung Quốc kiên trì theo đơn thuốc, không nóng vội hay sốt ruột. Nói về trang phục,
Một chiếc áo len màu hồng có thể biến bất kỳ ai thành đồng phục mẫu giáo, nhưng cô ấy có thể mặc nó với một chút thoải mái của người lớn, dựa vào sự tự tin và trạng thái của mình. Bạn nói rằng vóc dáng là một món quà, nhưng khí chất thực sự là một quá trình rèn luyện. Màu hồng cao cấp không dựa trên màu sắc, mà dựa trên người có thể cười với bạn bất cứ lúc nào. Sự tương tác giữa ngôi sao và người hâm mộ thường là mối quan hệ giữa công việc và việc kinh doanh, nhưng Tống Vân lại giống như một người điều khiển bối cảnh. Khi người hâm mộ chụp ảnh, cô ấy sẽ hỏi trước xem bạn có nóng bỏng không. Có người nói đó là tính cách của cô ấy, nhưng nhiều người lại cho rằng đó là bản năng. Hiếm khi có thể sống một cuộc sống nhẹ nhàng như một thói quen hàng ngày trong ngành giải trí. Lý Hiện than phiền khi xem World Cup, còn Tôn Dĩnh Sa ký tặng và trò chuyện vui vẻ sau trận đấu. Nói thẳng ra, sự ấm áp còn hấp dẫn hơn cả xe cộ. Đôi khi tôi tự hỏi tại sao mọi người lại bị ám ảnh bởi vẻ nữ tính đến vậy. Có lẽ vì hiện thực quá khắc nghiệt, và ai cũng muốn nhìn thấy một phần quá khứ của mình ở cô ấy. Trên mạng có quá nhiều từ như tuổi tác đóng băng và hạn sử dụng như thể chúng đã vạch ra ranh giới cho tất cả các cô gái. Nhưng thực tế, ai mà chưa từng bị cuộc đời trà đạp. Nét nữ tính của Đàm Tùng Vận đã trở thành một vùng đệm cho tất cả mọi người, giúp họ tạm thời quên đi áp lực trưởng thành. Có một sự thật ít người biết, năm 2017, số lượng phim thần tượng được phát sóng trên toàn quốc đã đạt mức cao kỷ lục, và dữ liệu này được ghi lại trong báo cáo ngành. Năm đó, Mùa hè của Hồ Ly đã trở thành hit, và Đàm Tùng Vận không dựa vào ngoại hình, mà dựa vào việc biến nữ tính thành thương hiệu cá nhân. Chiếc áo len hồng đã trở thành một biểu tượng, và không phải bộ lọc đã làm nên sự phổ biến của nó ngày nay. Xu hướng của ngành giải trí thay đổi bất cứ lúc nào. Hôm nay, phong cách đại chúng là những cô gái năng động, ngày mai là phong cách đại chúng của những nữ hoàng, và ngày kia có thể là một vòng luân hồi thẩm mỹ mới. Liệu Tống Vân có thể tiếp tục là một cô gái? Câu hỏi này còn khó trả lời hơn cả khi nào sao thủy nghịch hành mới kết thúc. Nhưng sự chân thực và thư thái của cô khiến vòng tuần hoàn này trở nên nhân văn hơn. Bạn có thể gọi cô ấy là một phép màu hay một món quà của Chúa, ít nhất cô ấy không mệt mỏi. Nếu đổi cảnh, Đàm Tùng Vận đứng bên lề sân đấu, tôi đoán cô ấy cũng sẽ là kiểu cầu thủ có thể trò chuyện với người hâm mộ. Một sự thật ít người biết là các ngôi sao thể thao cũng có một trường phái thân thiện. Chẳng hạn như Tôn Ứng Sa của đội tuyển bóng bàn quốc gia, người đã chủ động ký tặng người hâm mộ sau trận đấu và mỉm cười như không có chuyện gì xảy ra mặc dù cô ấy đã kiệt sức. Thể thao và ngành giải trí thực ra rất giống nhau, cả hai đều dựa vào sự tiếp xúc giữa người với người để giữ chân khán giả. Vẫn cần thêm một làn sóng từ khóa SEO nữa. Chẳng hạn như vẻ ngoài hồng hào của Đàm Tùng Vận, nữ thần nữ tính, Đàm Tùng Vận giao lưu với người hâm mộ chắc chắn sẽ thu hút lượng truy cập lớn. Ai cũng muốn biết, vẻ ngoài nữ tính này có thể tồn tại được bao lâu, chiếc áo len hồng sẽ còn được ưa chuộng trong bao lâu. Nhưng dường như không ai có thể trả lời chính xác những câu hỏi này. Suy cho cùng, ai mà chẳng muốn diện một bộ đồ hồng nhạt vào mùa hè chứ? Có đôi khi nhìn Đàm Tùng Vận, tôi như nhìn thấy một bản sao khác của mình vậy. Không cần giả tạo, không cần diễn xuất, chỉ cần một nụ cười cũng đủ thu hút người khác. Bạn nghĩ nét nữ tính của cô ấy là tự nhiên hay do tôi rèn luyện? Cứ nhắn tin trò chuyện, dù sao thì cuối cùng của dòng người vẫn là con người.